Xin chào mừng các bạn đã trở lại kênh Professor Robo. Đã khá lâu rồi mình chưa làm video phân tích về các class trong 99 này. Ngày hôm nay mình sẽ mang series này trở lại để các bạn có một góc nhìn khách quan hơn về các class vừa mới được ra mắt dạo gần đây. Tuy nhiên video này sẽ không phải là một video phân tích thông thường như trước đây. Trong video này mình sẽ nói cho các bạn biết đâu là những class không đáng tiền mua trong 99 Nights. Tất cả ý kiến trong video đều dựa trên quan điểm cá nhân, từ những trải nghiệm qua game và tìm hiểu trên mạng của mình. Đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để tạo động lực làm nhiều video chất lượng hơn trong tương lai. Bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu thôi. Trước khi đến với class đầu tiên, mình sẽ nói nhanh qua hai tiêu chí để liệt kê ra các class không đáng mua ở thời điểm hiện tại. Thứ nhất, đó chính là xét về meta game. Có thể nhiều bạn cũng đã biết, meta hiện tại vẫn xoay quanh các class alien. Về độ bá của hai class này thì có lẽ chúng ta không cần phải nói đến. Một nhân tố đã góp mặt trong meta của game mạnh không kém Cyborg, đó chính là class Squid. Class này sở hữu nhiều sức mạnh hữu ích và cực kỳ có lợi khi chơi team đông người. Nếu bạn muốn biết chi tiết về class này, các bạn có thể tham khảo video mình trải nghiệm Squid ở đây nhé. Tiêu chí thứ hai đó chính là giá bán. Trong video này, mình sẽ chỉ liệt kê những class có giá trị từ 100 kim cương trở lên, bởi vì sẽ rất mất nhiều thời gian để tích góp một lượng kim cương lớn để mua những class đắt tiền. Vì vậy, mình chỉ tập trung đánh giá những class có giá trị trên 100 kim cương mà thôi. Chúng ta sẽ bắt đầu với class có giá trị 100 kim cương, Undead. Thoạt nhìn qua, class này có những skill khá thú vị. Ở cấp độ 1, bạn sẽ được cộng chỉ số ngẫu nhiên vĩnh viễn khi bị hạ gục. Tại cấp độ 2, khi được đồng đội cứu, bạn sẽ sống dậy ngay tức thì, nghĩa là đồng đội có thể cứu bạn rất nhanh. Và ở cấp độ 3, sau khi bị hạ gục, bạn vẫn có thể di chuyển trong vòng 8 giây. Đây thực sự là một class khá vui để trải nghiệm. Thế nhưng, nếu xét về hai tiêu chí mình đã nói ở trên, nó thực sự không hề hiệu quả. Để đạt level 3, bạn phải cần rất nhiều bandage để làm nhiệm vụ, và cụ thể là 90. Trong 5 loại buff mà Undead nhận được khi bị hạ gục, chỉ có 2 trong số đó là thật sự có tác dụng giúp ích nhiều cho người chơi solo, đó chính là tăng 20 HP và tăng tốc độ di chuyển. Undead không mạnh thiên về một đối chơi cụ thể nào cả. Tất cả các chỉ số buff vĩnh viễn mà nó mang lại đều có tính chất cân bằng, khiến nó trở thành một support đúng nghĩa cho team hơn là một chủ lực. Tuy nhiên, điều này cũng có nghĩa khiến nó trở nên mờ nhạt và thiếu đột phá so với các class meta khác. Nói cách khác, nếu một ngày nào đó bạn không biết nên chơi class gì, thì có lẽ lúc này bạn nên trải nghiệm Undead để tìm kiếm thêm sự mới lạ của nó. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với một class mà mình đã từng review trước đây, đó chính là Poison Master. Được bán với giá 200 kim cương và xuất hiện lần đầu tại sự kiện vô ích. Đây cũng là class đầu tiên có sát thương độc trong game. Điểm cộng duy nhất của nó có lẽ là khởi đầu với 2 trang bị gồm giáp gai và ống thổi độc vô hạn đạn. Tuy nhiên, chỉ với 200 kim cương bỏ ra thì như vậy là vẫn chưa đủ. Lượng sát thương độc dù đã đạt cấp tối đa vẫn chưa thể so sánh được với các class meta. Kèm theo đó chính là thời gian nạp đạn lâu, khiến cho Poison Master mất rất nhiều thời gian để hạ gục kẻ địch. Với các NPC từ lửa 4 trở về trước, class này có thể đối đầu dễ dàng. Tuy nhiên, khi gặp các NPC có nhiều HP và số lượng đông hơn thì hầu như ai cũng thấy được điểm yếu của nó. Fire Bandit sẽ là cái tên tiếp theo góp mặt trong danh sách này. Với 200 kim cương, bạn cũng sở hữu một class không khác gì Poison Master. Bạn có lưng đạn vô hạn, nội tại nỏ bắn gây hiệu ứng cháy. Đối với các loài thú, khi bị hạ gục, thịt của chúng sẽ tự động chín vì hiệu ứng này. Đó là những điểm cộng mà Fire Bandit mang lại. Thế nhưng, lượng sát thương mà nó gây ra cũng không khác gì Poison Master cả. Với Fire Bandit, bạn chỉ có thể bắn tên một lần và phải nạp đạn ngay. Tuy thời gian nạp đạn có ngắn hơn Poison Master thật, nhưng class độc kia lại có 3 viên đạn mỗi băng. Nói đến đây, chắc hẳn bạn cũng hiểu được điểm bù trừ lẫn nhau của hai class này. Sát thương từ lửa không quá cao, mỗi lần muốn hạ gục một kẻ địch thì phải chờ đến viên đạn tiếp theo. Nếu muốn hạ gục kẻ địch nhanh chóng, tại sao lại không sử dụng Alien chỉ với 100 kim cương? Thậm chí còn được buff tăng tầm nhìn vào ban đêm và tốc độ di chuyển nữa. Đó cũng là lý do Fire Bandit và Poison Master được mình liệt kê trong danh sách này. Đến với vị trí tiếp theo, chúng ta có Beastmaster. Đối với mình, class này không quá yếu như hai class trên mình đã đề cập. Thế nhưng, việc phải bỏ ra tới 400 kim cương lại con số quá cao so với những gì mà nó mang lại. Điểm khác biệt duy nhất giữa nó và các class thông thường chính là khả năng sở hữu được nhiều pet hơn. Với những class khác, bạn chỉ có thể có 2 con pet, nhưng với Beastmaster, con số này sẽ được nâng lên thành 5. Kèm theo đó sẽ có thêm một số buff sức mạnh cho các con sói mà bạn thuần phục. Vấn đề ở đây là, khi trải nghiệm class này, chắc chắn ai cũng sẽ hướng đến việc sở hữu 5 con gấu hoặc 5 con voi để tối ưu hóa sức mạnh của nó. Thế nhưng khi đạt được mục tiêu đó, mình nghĩ sẽ mất rất nhiều thời gian và có lẽ là qua luôn mốc 99 ngày. Không những vậy, các con pet bạn sở hữu lại không thể đi đánh Stronghold, đó cũng là một điểm trừ lớn. Vậy, liệu bạn có chấp nhận bỏ 400 kim cương cho một class như thế này? Hay bạn muốn Beastmaster giảm giá thì sẽ hợp lý hơn? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Đến với cái tên đầu tiên của câu lạc bộ 600 kim cương, chúng ta có Big Game Hunter. Nếu chỉ nói về độ mạnh của class này vào cuối game, hay cụ thể là sau ngày 99, chắc chắn chúng ta không cần bàn cãi.
Thế nhưng, nếu xét về sức mạnh trước ngày 99, thì lại là một dấu hỏi lớn. Big Game Hunter khởi đầu với một khẩu rifle cùng 12 viên đạn. Điều này có nghĩa là bạn phải biết sử dụng lượng đạn hợp lý, và việc bắt buộc phải tìm thêm đạn là không thể tránh khỏi. Mình đồng ý rằng Big Game Hunter có thể hưởng rất nhiều buff từ việc nộp lại các loại da động vật. Tuy nhiên, lượng buff này chỉ là cộng hưởng một lần duy nhất, và chỉ số thực sự cũng không quá ấn tượng. Điểm mạnh duy nhất lại là buff cộng hưởng máu vĩnh viễn. Thế nhưng, việc kiếm ra nguồn nguyên liệu là cực kỳ hiếm. Để hạ gục một con voi, bạn cần phải có kỹ năng và lượng đạn đủ lớn. Không những vậy, khi tiêu diệt nó, nếu không rơi ra nguyên liệu, chắc chắn bạn phải ra về tay trắng. Class tiếp theo trong danh sách này cũng là class vừa được ra mắt cách đây không lâu. Đó chính là Necromancer. Với 600 kim cương, bạn sẽ có được sức mạnh cầu hồn. Dễ hiểu hơn, bạn có thể hồi sinh các đơn vị cultist bị hạ gục và biến chúng thành đội quân bóng đêm của chính mình. Tại cấp độ 1, bạn sẽ có khả năng hồi sinh cultist và đội quân đó có số lượng tối đa là 6. Đến cấp độ 2, sức mạnh của đội quân bóng đêm sẽ tăng lên, và tại cấp độ 3, đội quân bạn càng đông thì tầm nhìn trong đêm sẽ càng lớn. Nghe thoáng qua thì sẽ thấy class này khá mạnh và cực kỳ thú vị để trải nghiệm. Thế nhưng, thật sự Necromancer không khác gì Beastmaster là mấy. Để tối ưu sức mạnh, bạn bắt buộc phải triệu hồi được các cultist mạnh nhất như cultist king. Và đương nhiên, việc có 6 cultist king mất thời gian hơn thuần phục gấu hay voi của Beastmaster rất nhiều. Không những vậy, việc điều khiển cultist tấn công các mục tiêu không hề dễ dàng như bạn tưởng. Thậm chí chúng còn chạy chậm hơn các cultist còn sống, khiến cho mục tiêu bị nhắm đến là chính là chúng ta. Việc Necromancer được bán với giá 600 kim cương hoàn toàn có thể hiểu được. Nếu trong tương lai class này được buff, mình nghĩ nó hoàn toàn xứng đáng lọt vào top class meta như Alien và Witch ở thời điểm hiện tại. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với vị trí cuối cùng của danh sách top class không đáng mua. Đây cũng chính là class vừa được ra mắt trong update Halloween vừa qua. Không ai khác, đó chính là Vampire. Việc class này được bán với giá 600 kim cương thật ra cũng hoàn toàn chấp nhận được. Vampire là class có cơ chế hồi lại máu lớn nhất so với các class khác. Mỗi khi thanh nội tại đầy, bản thân Vampire sẽ được hồi nửa thanh máu. Khởi đầu với lưỡi liềm và áo choàng Vampire cũng là một điểm cộng lớn cho class này. Thế nhưng, có thể bạn chưa biết, 99 Nights có hai loại lưỡi liềm khác nhau. Một loại có được từ class Vampire, còn một loại nhận được sau khi hoàn thành mê cung của event Halloween. Và khá đáng buồn cho class Vampire rằng cây lưỡi liềm trong mê cung lại mạnh hơn rõ rệt so với chính class này có. Điều mà đáng lẽ nó phải được hoán đổi ngược lại. Nói cho dễ hiểu rằng, nếu không xét những buff như chạy nhanh trong đêm hay tăng hồi máu ở cấp độ 3, thì bạn chơi một class khác có sử dụng lưỡi liềm trong mê cung, bạn hoàn toàn có khả năng hồi máu như Vampire và thậm chí còn mạnh hơn. Không những vậy, khi đối đầu với các NPC có lượng đam lớn với số lượng đông, Vampire sẽ khá khó chơi vì nó sử dụng vũ khí tầm gần để gây sát thương. Nói đến đây, liệu bạn có muốn bỏ 600 kim cương để mua Vampire hay không? Hay bạn muốn sử dụng một class khác và kiếm cây lưỡi liềm trong mê cung là đủ? Đừng quên chia sẻ dưới phần bình luận cho mình biết nhé. Và đó là danh sách các class không đáng mua ở thời điểm hiện tại mà mình muốn mang đến cho các bạn. Tất cả những ý kiến trên đều dựa trên quan điểm cá nhân của mình. Vì vậy, nếu bạn có những ý kiến khác, hãy để lại bình luận xuống bên dưới. Đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để tạo động lực làm nhiều video chất lượng hơn trong tương lai. Mình là Professor Robo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Professor Robo out.